นี้มาđã châu đai à? Đã là ngon. Tục là chi hay mặn mà này. Nùa thành cô mình riêng biệt ạ. Xem chơi đạm không? Với cục cheese Cũng đã đạm, ăn như cào trong con nọ đã châu rồi này. squid đã squid đã không Bạn hàng bay của bạn này tục mà chân ăn kia đó. Nhắm phần ăn xanh. không bay xong Sạch riêng nhau này. Dạ ní mà lắm không? Cái này là tặng cây hẳn hẳn đó. Hai này xanh hay đẹp xinh. Xanh nào. Mà lên nên kiếm kia đấy. hấp bay Ở đã hành xài thì Thì lùa tung luôn mau mình cho đã bay tiếp. Cầm mòn ấy lại Nói chăm nè, chăm khuẩn nè. Mà. chăm bay mới đó hay mang cầm mòn chăm đang quy lại cái món đấy ra Nhanh mà. Đòi chấm riêng từng quên cái cho đôi ngày mồn. đây cái lại cái món đấy cái ao dân quy đã tụi mình tay xuống hết Cho một cái ngán nhá. Có trăng quay này thấy. ba Ngon nhé. Tự đáy rồi. Sợ đây. Good. Yeah. Vậy, đây. Sợ ngán nhá. Cho một cái chén. Thôi mà chiết bật ra. Chén đấy nè, đừng có cho người vào á. Nè. Ơi, tao liêng đây ở nhỏ, tao lấy sạch bát. Thế. Tao liêng đây nó tập nọ. Sạch thiền. Mà đang ngay mà qua lệ.